Ở tập vlog trước mình đã tự làm đậu hũ tại nhà, sẵn 2 miếng còn dư trong tủ lạnh. Hôm nay mình làm vài món ngon cho gia đình luôn. Người Việt mình thường dùng đậu hũ để làm các món ăn ngon, đặc biệt là các món chay. Hôm nay mình nấu 2 món chay ngon từ đậu hũ sốt cà chua, canh nấm bào ngư đậu hũ. Cô chú anh chị có đậu hũ thì có thể cùng mình làm 2 món ăn này nhé. Vẫn cứng, thơm lắm. Nguyên liệu để làm đậu hũ sốt cà chua thì chắc chắn phải có đậu hũ rồi. Cô chú anh chị có thể tự làm đậu hũ tại nhà hoặc mua ngoài chợ. Mình mua loại đậu hũ trắng. Khẩu phần cho 5 người ăn, mình dùng khoảng 400g đậu hũ trắng, cắt miếng chữ nhật vừa ăn, rồi đem chiên cho đến lúc vàng giòn. Với các món chiên xào, mình hay dùng dầu đậu phộng để chiên. Cô chú anh chị tìm mua loại dầu đậu phộng nguyên chất, những cơ sở có giấy chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm thì sẽ an tâm hơn. Link về sản phẩm dầu đậu phộng nhà mình hay dùng, mình đính kèm trong video này ở góc trái dưới màn hình nha. Mình rửa sạch cà chua, ở đây mình dùng 4 quả cà chua, khoảng 350g, cắt thành hạt lựu. Phi thơm hành tím, cho cà chua vào đảo đều. Gia vị để nêm nếm phần nước sốt cà chua gồm 1/2 muỗng hạt nêm, 1 muỗng canh dầu hào chay, 2 muỗng canh nước tương, một chút tiêu cho thơm. Mình không có công thức cụ thể nào cho món ăn này đâu, vì mình chỉ nấu theo khẩu vị của gia đình mình thôi à. Cô chú anh chị có thể gia giảm gia vị theo khẩu vị của gia đình mình nha. Với mình, được đứng nấu ăn trong gian bếp của gia đình là một đặc quyền, vì mình được quyền nêm nếm món ăn đó đầu tiên và gia giảm các loại gia vị đến khi tạo được hương vị mà mình thích. Vậy đó, nêm nếm một hồi thì mình cũng ra được món đậu hũ sốt cà chua trên đĩa rồi nè. Miếng đậu hũ thơm mềm vì nước sốt chua ngọt hài hòa, ăn cùng cơm nóng ngon lắm luôn. Món thứ hai trong vlog này là canh đậu hũ nấm bào ngư. Một trong những bí quyết để nồi nước dùng của các món chay được ngọt thanh là mình dùng củ cải muỗi và gốc ngò rỉ. Cho 2 cây củ cải muỗi đã cắt nhỏ và rễ ngò rỉ vào nồi nước, nấu khoảng 20 phút rồi vớt chúng ra. Lần lượt cho 200g nấm bào ngư, 200g đậu hũ, 3 muỗng canh nước sốt cà chua vào, nêm nếm gia vị vừa ăn. Lưu ý là củ cải muỗi đã có vị mặn sẵn nên khi cho gia vị thì mọi người giảm lượng muối lại nghe. Khi nồi nước canh sôi bùng lên thì tắt bếp. Tô canh nấm đậu hũ ngon, nóng hổi thơm ngon đã hoàn thành. Nước canh ngọt từ nấm, nêm nếm vừa ăn, đậu hũ non tan mềm trong miệng. Món canh này ngon hơn khi ăn nóng. Cùng cả nhà thưởng thức bữa cơm với những món chay thanh đạm từ đậu hũ hôm nay nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã xem video. Đăng ký kênh, follow mình để tiện theo dõi các video tiếp theo nha.